Tháng 7 năm 2008, một vụ án mạng kinh hoàng đã làm chấn động nước Nga. Mikhail Khachaturian, 57 tuổi, được phát hiện tử vong trên cầu thang căn hộ của ông tại đường cao tốc Artufersky, Moscow, với nhiều vết thương nghiêm trọng trên ngực. Nhưng điều gây sốc hơn cả không phải là cách ông ta ra đi, mà là danh tính của thủ phạm, ba cô con gái ruột của nạn nhân. Maria 17 tuổi, Angelina 18 tuổi và Kristina 19 tuổi. Liệu điều gì đã đẩy ba cô gái trẻ đến bước đường cùng, phải ra tay sát hại chính cha đẻ của mình? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một trong những vụ án gây tranh cãi nhất nước Nga, nơi ranh giới giữa nạn nhân và thủ phạm trở nên mờ nhạt đến đau lòng. Đừng quên like và subscribe kênh để theo dõi thêm nhiều câu chuyện hấp dẫn khác nhé. Bi kịch gia đình Khachaturian bắt đầu từ năm 1996, 22 năm trước thời điểm xảy ra vụ án. Mikhail Khachaturian, khi đó 34 tuổi, là một người đàn ông giàu có với nhiều mối quan hệ trong giới tội phạm. Định mệnh đưa đẩy ông gặp Aurelia Dondok, một cô gái quê 17 tuổi ngây thơ lên thành phố tìm kiếm cơ hội. Cuộc gặp gỡ tình cờ tại bến xe buýt trong một ngày mưa tầm tã, khi Mikhail đề nghị giúp đỡ Aurelia và mẹ cô, đã mở ra một chương đen tối trong cuộc đời họ. Không nơi nương tựa, Aurelia chấp nhận lời đề nghị chung sống của Mikhail. Khoảng thời gian đầu dường như êm đềm hạnh phúc, nhưng chẳng bao lâu sau, bản chất tàn bạo của Mikhail dần lộ diện. Việc Aurelia mang thai đứa con đầu lòng không những không khiến ông ta thay đổi, mà còn trở thành cái cớ cho những trận bạo hành dã man. Tình yêu ban đầu nhanh chóng biến thành nỗi sợ hãi tột cùng, giam cầm Aurelia trong vòng xoáy bạo lực. Mặc dù sống chung và làm lễ cưới tại nhà thờ, Mikhail và Aurelia không đăng ký kết hôn. Hành động này được cho là thủ đoạn của Mikhail nhằm ngăn Aurelia hưởng quyền thừa kế tài sản cách xù của mình, bao gồm căn hộ và nhiều tài khoản ngân hàng. Tất cả đều được ông ta bí mật đứng tên mẹ và các chị gái. Mikhail luôn toan tính và kiểm soát mọi thứ một cách thâm độc. Một năm sau khi chung sống, Aurelia hạ sinh con trai đầu lòng, Sergei. Nhưng hạnh phúc ngắn chẳng tay gang. Khi Sergei mới 8 tháng tuổi, Mikhail đã thẳng tay hành hung Aurelia chỉ vì cô muốn về thăm cha mẹ. Từ đó, Aurelia bị giam lỏng trong căn hộ suốt 5 năm trời. Mikhail ép buộc cô liên tục sinh con, lần lượt là Kristina, Angelia và Maria. Kiệt quệ vì những lần mang thai liên tiếp, Aurelia bí mật sử dụng biện pháp tránh thai. Hành động này lại vô tình châm ngòi cho chuỗi ngày kinh hoàng thực sự của Aurelia. Trong cơn hoang tưởng và tự cao tự đại, Mikhail cho rằng mình bị vô sinh và nghi ngờ những đứa trẻ không phải là con ruột. Hắn ta trở nên cuồng nộ, tàn bạo và hành hạ Aurelia dã man hơn gấp bội. Không chỉ bị cấm túc, Aurelia còn bị cắt đứt mọi liên lạc với bên ngoài. Ngay cả việc nghe điện thoại cũng bị nghiêm cấm. Bất kỳ hành động nào trái ý Mikhail đều khiến cô phải trả giá bằng những trận đòn roi tàn nhẫn. Lúc này, Aurelia là nạn nhân duy nhất hứng chịu cơn thịnh nộ vô bờ bến của người chồng độc ác. Sự cam chịu của Aurelia trước cuộc sống địa ngục xuất phát từ sự kiệt quệ cả về thể xác lẫn tinh thần sau nhiều năm bị bạo hành. Việc Mikhail cấm đi làm khiến cô mất đi nguồn thu nhập duy nhất, hoàn toàn phụ thuộc và bị kiểm soát bởi người chồng tàn bạo. Ngày qua ngày, Aurelia chỉ biết quanh quẩn với những công việc nội trợ, chăm sóc con cái. Từng có lúc, Aurelia tìm cách trốn thoát. Cô từng bí mật ôm con trai nhỏ Sergei bỏ đi cầu cứu sự giúp đỡ. Nhưng nỗ lực ấy nhanh chóng bị dập tắt. Với quyền lực và mối quan hệ rộng khắp, Mikhail dễ dàng tìm thấy hai mẹ con. Hắn đe dọa sẽ kết liễu cả hai nếu Aurelia dám bỏ trốn. Nỗi đau của Aurelia càng nhân lên gấp bội khi cô không chỉ bị chồng bạo hành mà còn bị cả gia đình chồng hắt hủi. Mẹ chồng, chị em gái của Mikhail, thậm chí cả những người họ hàng khác đều đổ lỗi cho Aurelia rằng cô ngoại tình và xứng đáng bị trừng phạt. Không một ai giang tay giúp đỡ, Aurelia hoàn toàn cô độc giữa vòng vây bạo lực và tuyệt vọng. Mikhail không chỉ là một người chồng và một người cha thô bạo, mà còn là mối nguy hiểm với cả cộng đồng xung quanh. Một lần, khi bị nhắc nhở vì đỗ xe sai quy định, ông ta ngay lập tức đe dọa người nhắc nhở bằng câu nói đầy ám ảnh: "Tao sẽ tiễn tất cả sang thế giới bên kia." Tính hung hãn của Mikhail càng trở nên đáng sợ khi ông ta luôn mang theo một khẩu súng bên mình, sẵn sàng dùng vũ lực với bất kỳ ai khiến ông ta không hài lòng. Nhiều người hàng xóm đã cố gắng báo cảnh sát về hành vi của ông ta, nhưng chẳng ai dám trực tiếp đối đầu vì biết rằng ông ta có mối quan hệ thân thiết với lực lượng chức năng. Không chỉ vậy, Mikhail còn tàng trữ một kho vũ khí tại nhà
và thường xuyên dùng súng để đe dọa các thành viên trong gia đình. Hắn ta chưa bao giờ thể hiện tình yêu thương hay sự quan tâm đến vợ con. Ngược lại, mỗi khi nổi cơn thịnh nộ, Mikhail lại lôi súng ra, dọa kết liễu tất cả. Điều đáng nói là bất chấp sự hung hãn và tàn bạo, Mikhail lại tự nhận mình là người sùng đạo. Hắn ta thường xuyên đến Israel để cầu nguyện, tin rằng những chuyến hành hương này có thể tẩy rửa tội lỗi. Tuy nhiên, thay vì hướng thiện, tính cách của Mikhail ngày càng trở nên méo mó, biến Aurelia thành nạn nhân bất lực trong cuộc hôn nhân địa ngục. Đỉnh điểm của bạo lực là khi Aurelia phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch sau một trận đòn dã man từ Mikhail. Dù Aurelia đã tố cáo hành vi bạo hành của chồng với các bác sĩ và lời khai của bà được ghi nhận tại bệnh viện, nhưng không một ai đứng ra bảo vệ bà. Thậm chí ngay cả khi Mikhail tiếp tục hành hung Aurelia tại trụ sở cảnh sát, lực lượng chức năng cũng chỉ thờ ơ cho qua, coi đó là chuyện gia đình. Sự im lặng và vô cảm của xã hội đã đẩy Aurelia chìm sâu hơn trong cơn ác mộng do Mikhail tạo ra. Thời gian trôi qua, mối quan hệ giữa Mikhail và con trai cả Sergei ngày càng xấu đi. Ám ảnh bởi suy nghĩ Sergei không phải con ruột, Mikhail luôn đối xử tàn nhẫn và lạnh lùng với cậu bé. Khi Sergei 16 tuổi, Mikhail đã đuổi cậu ra khỏi nhà, mặc cậu bơ vơ không nơi nương tựa. Sergei phải sống lang thang, ngủ vật vờ trên đường phố hay gầm cầu thang. Dù bị Mikhail kiểm soát chặt chẽ, Aurelia vẫn cố gắng lén lút giúp đỡ con trai, cho cậu ăn và ngủ nhờ trong nhà khi Mikhail vắng mặt. Nhưng rồi Mikhail phát hiện ra và nổi cơn thịnh nộ, đe dọa sẽ sát hại tất cả. Để bảo vệ mẹ và các em, Sergei buộc phải rời xa gia đình mãi mãi. Ba chị em Kristina, Angelina và Maria lớn lên trong bầu không khí ngột ngạt của sự sợ hãi và thù hận. Tuy thời thơ ấu, các cô bé từng nhận được sự đối xử tương đối tốt từ cha, nhưng đó chỉ là khoảng thời gian ngắn ngủi. Giáo viên tại trường học xác nhận cả ba đều là những học sinh vui vẻ, hòa đồng và ham học. Ngôi trường trở thành nơi trú ẩn duy nhất, giúp các em tạm quên đi thực tại u ám ở nhà. Nhìn những bức ảnh thời thơ bé của ba chị em, không ai có thể ngờ rằng đằng sau nụ cười hồn nhiên ấy là một cuộc sống đầy đau khổ. Nhưng tuổi thơ êm đềm chẳng kéo dài được bao lâu. Càng lớn, ba chị em càng phải chịu đựng sự kiểm soát và bạo lực ngày càng gia tăng từ Mikhail. Những buổi tiệc nhỏ mà các cô gái tổ chức khi Mikhail vắng nhà chỉ là những nỗ lực nhỏ bé để giải tỏa áp lực và tìm kiếm chút niềm vui ngắn ngủi. Chúng chẳng thể nào bù đắp được cho nỗi kinh hoàng mà họ phải đối mặt hàng ngày. Năm 2015, bi kịch leo thang một bậc. Sau một cuộc cãi vã kịch liệt, Mikhail đuổi Aurelia ra khỏi nhà, chĩa súng vào bà và đe dọa sẽ xuống tay nếu bà không rời đi ngay lập tức. Bị dồn vào đường cùng, Aurelia buộc phải bỏ lại ba cô con gái tuổi vị thành niên để ra đi. Kể từ đó, Mikhail cấm đoán hoàn toàn Aurelia gặp lại các con. Ba chị em buộc phải phục tùng mọi yêu cầu của cha vì sợ ông ta nổi giận. Cuộc sống dưới sự kiểm soát của Mikhail ngày càng trở nên tối tăm và tuyệt vọng. Không còn Aurelia là mục tiêu trút giận, Mikhail chuyển hướng sự kiểm soát và bạo hành sang ba cô con gái tuổi teen, đẩy cuộc sống của họ vào địa ngục trần gian. Mikhail bắt đầu bằng việc cấm ba chị em tới trường. Các cô gái bị biến thành nô lệ trong chính ngôi nhà của mình, phải nấu nướng, dọn dẹp và phục tùng mọi mệnh lệnh của hắn. Hắn lắp đặt hệ thống chuông báo động trong nhà. Chỉ cần một nút bấm, chuông sẽ reo inh ỏi trong phòng các cô con gái, báo hiệu họ phải lập tức đến phục vụ hắn. Mikhail có thể gọi cho các con bất cứ lúc nào, kể cả giữa đêm khuya. Chưa dừng lại ở đó, hắn còn lắp đặt camera giám sát khắp nhà để theo dõi mọi hành động của ba cô con gái. Bất kỳ sự chống đối nào, dù là nhỏ nhất, đều bị trừng phạt bằng đòn roi hoặc súng hơi. Trong những lần hiếm hoi đến trường, ba chị em thường xuất hiện với những vết bầm tím trên cơ thể. Hàng xóm, bạn bè và thầy cô đều biết về tình cảnh của họ, nhưng không ai dám can thiệp. Mikhail thậm chí còn đến trường, mang theo vũ khí nóng và đe dọa các giáo viên. Chỉ khi ba chị em hoàn toàn bỏ học, chính quyền mới vào cuộc điều tra. Cơ quan giám hộ được liên lạc, nhưng không có bất kỳ hành động nào được thực hiện. Ngay cả khi giáo viên tìm đến tận nhà, cũng không ai ra mở cửa. Đáng chú ý là không hề có bất kỳ liên hệ nào với cơ quan an ninh. Có lẽ vì ai cũng biết về mối quan hệ thân thiết giữa Mikhail và cảnh sát. Đây cũng có thể là lý do mà ba cô con gái không dám tố cáo khi người cha có những hành vi thú tính. Mọi chuyện được cho là bắt đầu vào năm 2014, trong một chuyến đi đến Israel với cha mình.
Cô con gái thứ hai là Angelina, lúc đó 14 tuổi. Ngay khi nhận phòng khách sạn xong, nhân lúc không có ai, Mikhail đã ra lệnh cho cô ở lại trong phòng của mình và giở trò với cô. Hắn ta biện minh cho hành động của mình bằng cách nói rằng Angelina không phải là con ruột và sẽ phải trở thành vợ hắn khi đủ 18 tuổi. Sau khi trở về Moscow, hành vi lệch lạc này vẫn tiếp diễn. Sự ra đi của Aurelia dường như là chất xúc tác khiến Mikhail hoàn toàn mất kiểm soát. Hắn bắt đầu có những hành vi bệnh hoạn với các con gái. Đỉnh điểm là yêu cầu một trong số họ tắm cùng. Các cuộc điều tra sau này, cùng với lời khai của bạn bè ba chị em, đã xác nhận mức độ nghiêm trọng của những hành vi này. Mikhail không chỉ xâm hại các con gái, mà còn gửi ảnh nóng của mình cho bạn bè của họ. Hắn ta thường xuyên tìm cách tiếp cận các con riêng lẻ, đôi khi lấy cớ yêu cầu massage, nhưng mục đích thực sự lại không hề đơn thuần như vậy. Những hành vi của Mikhail đã để lại hậu quả tâm lý nặng nề cho các con gái. Một trong số họ đã từng tìm cách kết thúc cuộc đời, nhưng may mắn được cứu sống. Khi cô bé được đưa vào viện, Mikhail lại thản nhiên nói dối rằng con gái của mình uống nhầm thuốc. Lớn lên trong bạo lực và sự áp bức, ba chị em đã bị ám ảnh bởi sự phục tùng. Một phần cũng do chứng kiến sự cam chịu của mẹ mình suốt nhiều năm. Mikhail liên tục gieo rắc nỗi sợ hãi bằng cách gọi các con là nô lệ và bắt ép chúng phải tuân theo mọi mệnh lệnh của hắn. Trong một lần khác, Mikhail nhắm mục tiêu vào cô con gái út Maria. Hắn ta yêu cầu cô vào phòng với lý do hỗ trợ điều trị bệnh tuyến tiền liệt, nhưng cô bé đã dũng cảm từ chối. Cơn thịnh nộ bùng phát, Mikhail đưa Maria vào rừng sâu, ép cô dựa vào một gốc cây và dùng vũ khí để đe dọa, ép buộc cô bé phải phục tùng. Tuy nhiên, Maria vẫn kiên quyết chống cự. Sau vài giờ bỏ mặc con gái giữa rừng, có lẽ vì một chút hối hận, Mikhail quay lại đưa Maria về nhà. Không chỉ bị giam cầm trong ngôi nhà kinh hoàng, ba chị em còn hoàn toàn mất niềm tin vào pháp luật. Họ đã chứng kiến cha mình nhiều lần thoát tội một cách dễ dàng nhờ vào mối quan hệ với cảnh sát và giới xã hội đen. Biết rằng báo cảnh sát cũng vô ích, họ chỉ còn biết cầm lặng chịu đựng. Aurelia sau khi bị đuổi đã suy sụp tinh thần, không còn khả năng giúp đỡ các con. Những người thân bên nội lại hoàn toàn tin tưởng Mikhail, phủ nhận khả năng ông ta có thể làm hại các con gái mình. Bỏ trốn cũng là điều bất khả thi. Ba chị em không có tiền, không nơi nương tựa, và Maria vẫn còn đang ở tuổi vị thành niên. Hơn nữa, cho dù có trốn thoát được, Mikhail với quyền lực và tầm ảnh hưởng của mình cũng sẽ dễ dàng tìm ra và đưa họ trở lại. Sự kiểm soát của hắn ta như một tấm lưới vô hình, giam hãm ba chị em trong bi kịch không lối thoát. Họ đành phải cam chịu, âm thầm chờ đợi đến ngày Maria đủ 18 tuổi, hy vọng có thể cùng nhau tìm kiếm tự do. Thế nhưng, vào ngày 27 tháng 7 năm 2018, một sự việc kinh hoàng đã làm giọt nước tràn ly, đẩy ba chị em đến bước đường cùng sau những năm tháng sống trong địa ngục. Hôm đó, Mikhail trở về nhà trong tâm trạng cáu bẳn sau buổi điều trị tại phòng khám tâm thần. Hắn ta nổi cơn thịnh nộ khi thấy nhà cửa bừa bộn và phát hiện các con gái đã tiêu quá số tiền cho phép. Trong cơn giận dữ mù quáng, Mikhail lôi từng người vào phòng và xịt hơi cay thẳng vào mặt họ. Kristina, cô chị gái cả mắc bệnh hen suyễn, đã ngất xỉu ngay sau đó. Không thể chịu đựng thêm nữa, ba chị em quyết định hành động khi Mikhail ngủ say trên ghế bập bênh. Họ tìm thấy một con dao trong xe của cha và một chiếc búa trong kho dụng cụ. Trong đêm định mệnh ấy, Angelina cầm búa, Maria cầm dao, còn Kristina vẫn còn choáng váng sau cơn hen, cầm bình xịt hơi cay. Họ lao vào tấn công khiến hắn hoàn toàn mất phương hướng. Mikhail cố gắng vùng vẫy, bỏ chạy xuống cầu thang nhưng đã quá muộn. Trong lúc giằng co, con dao trên tay Maria xuyên thẳng vào tim hắn. Mikhail gục ngã trên cầu thang với 36 vết thương trên cơ thể. Tiếng la hét vang lên trong căn hộ, nhưng không một ai trong số những người hàng xóm báo cảnh sát, bởi họ đã quá quen với những màn bạo lực thường xuyên xảy ra trong gia đình này. Sau khi mọi chuyện kết thúc, ba chị em gọi điện báo cảnh sát. Ban đầu, họ khai rằng đã vô tình sát hại cha trong lúc tự vệ. Tuy nhiên không lâu sau, cả ba đã rút lại lời khai và thú nhận toàn bộ sự việc. Trong quá trình thẩm vấn, bức màn về bí mật cuộc sống địa ngục của ba chị em dần được hé lộ. Họ thừa nhận hành vi sát hại, nhưng đồng thời, những tình tiết về bằng chứng trong vụ án cũng phơi bày sự thật kinh hoàng. Mikhail là một kẻ bạo hành, lạm dụng chính con ruột của mình trong nhiều năm.
Hồ sơ bệnh án cho thấy Mikhail mắc chứng rối loạn tâm thần nghiêm trọng và đang điều trị tại bệnh viện tâm thần trước khi qua đời. Các bác sĩ cũng xác nhận Mikhail là một người hung hăng, dễ bị kích động và có vấn đề về kiểm soát cảm xúc. Kết quả, hai chị gái được trả tự do sau một thời gian ngắn, trong khi Maria, cô em út, được xác định là hành động trong trạng thái tâm lý bất ổn định vào thời điểm gây án. Vụ án gây chấn động dư luận, trở thành lời tố cáo mạnh mẽ về những gì ba chị em phải chịu đựng dưới bàn tay của người cha tàn bạo và bệnh hoạn. Mặc dù sự thật đã rõ ràng, gia đình bên nội của Mikhail vẫn cố gắng bảo vệ ông ta, khẳng định Mikhail là một người cha tốt và không thể làm hại con mình. Họ cho rằng động cơ gây án của ba chị em là do tranh chấp tài sản, vì Mikhail quản lý tiền bạc rất chặt chẽ, chỉ chi tiêu cho những nhu cầu thiết yếu, khiến các con gái bất mãn. Tuy nhiên, lập luận này nhanh chóng bị bác bỏ bởi ba chị em không được hưởng lợi ích tài chính nào sau khi Mikhail qua đời. Toàn bộ tài sản đã được chuyển nhượng cho mẹ và các chị gái ông ta từ trước. Luật sư bào chữa cũng phản bác cáo buộc ba chị em sống hoang phí, giải thích rằng những buổi tiệc tùng chỉ là cách họ giải tỏa áp lực tâm lý tuổi trẻ. Luật sư bào chữa tập trung vào luận điểm then chốt. Hành động của ba chị em là tự vệ chính đáng trước bạo lực gia đình kéo dài và những mối đe dọa tính mạng từ Mikhail. Họ nhấn mạnh vào việc Mikhail liên tục sử dụng bạo lực thể xác, tinh thần để kiểm soát các con, khiến hành động của ba chị em trong đêm định mệnh đó là phản ứng tự vệ cuối cùng để thoát khỏi nguy hiểm cận kề. Tuy nhiên, phía công tố phản biện rằng vào thời điểm gây án, Mikhail đang ngủ say và không tạo ra mối đe dọa trực tiếp. Do đó hành động của ba chị em không thể được coi là tự vệ chính đáng, mà là sát hại có chủ đích. Họ cho rằng ba chị em có thể phải đối mặt với mức án lên đến 20 năm tù. Vụ án đã gây ra làn sóng tranh cãi gay gắt trong xã hội Nga, chia dư luận thành hai phe. Một bên ủng hộ ba chị em, coi họ là nạn nhân của bạo hành đang tự vệ. Bên còn lại giữ quan điểm bảo thủ, cho rằng họ phạm tội và phải chịu trừng phạt trước pháp luật. Theo các chuyên gia pháp lý, vụ án Khachaturian đã làm nổi bật một lỗ hổng lớn trong hệ thống pháp luật và cơ chế bảo vệ nạn nhân bạo lực gia đình tại Nga. Nếu lực lượng chức năng can thiệp kịp thời, có lẽ bi kịch này đã không xảy ra. Cuối cùng, ba chị em được trả tự do nhưng phải chịu sự giám sát nghiêm ngặt. Họ không được phép liên lạc, sống chung với nhau, không được trả lời phỏng vấn và bị cấm sử dụng Internet. Dù đã thoát khỏi ngôi nhà địa ngục, họ vẫn phải sống trong một thế giới tù túng, không có định hướng. Họ buộc phải đi làm để kiếm sống, nhưng không thể theo đuổi những kế hoạch dài hạn như học đại học, bởi luôn phải sống trong nỗi lo sợ bị bắt giữ trở lại bất cứ lúc nào. Cho đến nay, vụ án bi kịch của ba chị em Khachaturian vẫn chưa có hồi kết chính thức. Số phận của họ vẫn còn bỏ ngỏ, để lại nhiều trăn trở trong lòng người dân Nga. Vụ án không chỉ đơn thuần là một vụ án hình sự, mà còn là một lời cảnh tỉnh sâu sắc về những hệ lụy tàn khốc của bạo lực gia đình. Câu chuyện đau lòng này xin được phép khép lại tại đây, nhưng những tranh cãi xung quanh nó vẫn còn tiếp diễn. Các bạn nghĩ sao về số phận của ba chị em? Hãy chia sẻ ý kiến của mình ở phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng nhau thảo luận. Cũng đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những vụ án hấp dẫn tiếp theo trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.